Dì nhỏ dậy rồi kìa. Ai vậy, trông xấu quá đi. Dì nhỏ ơi, con là Tiểu Tĩnh nè. Mẹ đưa con với các anh đến tìm dì chơi đây. Tiểu Tĩnh hả, mẹ mơ. Tiểu Tĩnh à, là con gái của đại tỷ. Các cháu đến rồi à, Tiểu Đào, Tiểu Huy, lại đây. Các anh đang ở dưới giường đất nè. Dì nhỏ, dì ngủ dậy chưa? Ừ, dậy rồi. Dì ơi, vậy mình đi chơi thôi. Mấy đứa ra ngoài trước đi. Đợi dì nhỏ đánh răng rửa mặt xong, ăn sáng rồi mới đi chơi với các con được. Dạ, tụi con biết rồi dì nhỏ. Dì nhỏ cứ giữ lấy mà ăn đi. Đồ người lớn cho thì không được trả lại đâu. Mau cầm lấy, nhưng mà dì không cần đâu. Dì nhỏ còn nhiều ơi là nhiều luôn nè. Cho các con ăn 10 ngày cũng chẳng hết được. Thật không dì, thật sự là ăn không hết luôn à. Dì nhỏ không gạt các con đâu. Mau ăn đi nào. Ăn xong dì lại cho tiếp. Tiếng xe đạp. Chắc chắn là Tam tỷ với Tây tỷ về rồi. Dì nhỏ, con về rồi nè. Dì hứa dẫn con đi chơi đó nha. Không được quên đâu đấy. Khương Kiến Đẳng thích nhất là hai đứa con trai nhà Tây tỷ. Vì có tụi nó thì cậu ấy không còn là nhỏ nhất nữa. Yêu Yêu vẫn cứ mũm mĩm thế này, đáng yêu thật. Trung Quốc An thực ra rất thích con gái. Giờ chưa có con gái, nên coi cô em vợ như con gái mà nuôi. Nuôi cho đỡ ghiền cũng được mà. Nghe nói anh muốn bắt con gái cưng của tôi về nuôi hả? Không dám, không dám, Tiểu Húc không dám đâu. Dì nhỏ ơi, mình đi hái rau dại đi. Được chứ, mình đi luôn nào. Hôm nay thu thập 10 loại thực vật không ô nhiễm. Nhiệm vụ hoàn thành, phần thưởng đã gửi vào không gian hệ thống. Lần nào tôi cũng chỉ có rau dại, chẳng thu hoạch được gì khác. À không, có một lần lượm được trứng chim trĩ. Để xem lần này có gì không nào. Hoa Ngọc Giao mới tìm mấy vòng. Lại một lúc sau, tiếng thông báo của hệ thống vang lên. Phát hiện một cây nhân sâm không ô nhiễm. Có thu hồi không? Nhân sâm là cái này sao? Phát hiện một cây bồ công anh, có thu thập không? Nghe thấy tiếng thông báo, Hoa Ngọc Giao xác nhận thu thập. Sau đó lại đưa tay về phía cây tiếp theo. Từng cây cỏ cứ thế lướt qua tay. Đến cây thứ 5. Phát hiện một cây nhân sâm không ô nhiễm, có thu hồi không? Mình sẽ đào nó lên ngay đây. Mang về nhà xem lão đa có biết bào chế không? Ký chủ không cần nhắc việc thu hồi sao? Chỉ có mỗi một cây này thôi. Đưa cho ngươi rồi thì ta chẳng còn gì nữa. Lần sau nếu gặp lại ta sẽ đưa cho ngươi. Được rồi, chốt kèo nhé. Không được nuốt lời đâu đấy. Ta là loại người đó sao? Đương nhiên là không rồi. Ký chủ là nhất. Sao người có thể là loại người đó được chứ? Đứa nào dám nói thế hệ thống này là người đầu tiên không đồng ý. Ai bảo có việc cần nhờ vả người ta thì phải nịnh bợ một chút thôi. Dì Út ơi, dì đang đào cái gì thế? Đây cũng là rau dại à? Dì phát hiện ra một món bảo bối lớn nên đang đào đây. Không được để người khác biết đâu nhé. Ngô Văn Tĩnh sợ hãi vội bịt miệng lại. Đôi mắt to tròn láo liên nhìn quanh, muốn xem có nhân vật khả nghi nào không. Sau khi không thấy ai khác, dì Út, để Tiểu Tĩnh giúp dì đào nhé. Ấy đừng. Chớ có làm vậy, món bảo bối này mà bị hỏng là mất giá lắm đấy. Dì đào từ từ thôi. Con canh chừng xem có người lạ nào tới không. Yêu Yêu, không sao chứ, không sao. Mà sao con lại ngồi bệt xuống đất thế? Dưới đất nhiều sâu bọ lắm, phải chú ý một chút. Ông ngoại, dì Út tìm thấy bảo bối rồi. Dì ấy đang đào ạ? Bảo bối gì cơ? Yêu Yêu, con đào đám cỏ này làm gì? Đúng thế, hay là để Tam tỷ phu đào giúp cho nhé. Thời gian cũng không còn sớm nữa. Đào xong rồi chúng ta còn lên đường về. Đây không phải là cỏ đâu. Đây là nhân sâm đấy. Cái gì? Con nói đây là nhân sâm sao? Triệu Kiến Quân nói xong, liền ngồi xổm xuống nhìn chằm chằm vào cây sâm trong hố. Một lúc lâu sau, thật sự là nhân sâm này. Nhìn hình dáng dễ này, chắc cũng phải 70-80 năm rồi ấy chứ. Đại tỷ phu, Tam tỷ phu, đây là nhân sâm thật à? Ừ, đúng vậy. Ta từng theo người trong làng lên núi, đã tận mắt thấy người ta đào rồi. Nói ra thì cũng là do may mắn. Để tỷ phu giúp Yêu Yêu đào lên nhé. Bảo bối này không được làm hỏng dễ đâu. Nếu không thì phỉ lắm. Vậy đại tỷ phu đào đi ạ. Yêu Yêu đi quanh đây một chút nhé. Chỉ được xem ở gần đây thôi. Đừng đi xa quá đấy. Được rồi, Hoa Ngọc Giao dẫn đầu đi phía trước. Cô bé nhìn đám thực vật bên cạnh gốc cây mà ngẩn người. Dì nhỏ ơi, là nấm lớn kia. Đúng vậy, nấm to quá đi. Dì nhỏ, chúng ta mang về nhà nấu canh nấm cho bà ngoại ăn đi.
Đây không phải là nấm đâu. Đây cũng là bảo bối lớn đó. Phát hiện một cây linh chi, có thu hồi không? Hoa Ngọc Giao dứt khoát chọn không. Sau đó nhanh chóng nhổ một cây linh chi lớn và một cây nhỏ bên gốc cây lên. Phát hiện 2 cây linh chi, có thu hồi không? Ký chủ, cô có tận 2 cây linh chi mà. Cho hệ thống thu hồi một cây đi mà. Đừng có gấp. Lát nữa về nhà tôi nói với cha tôi đã. Xem thử họ muốn giữ lại cây nào. Cây còn lại sẽ cho ông. Hóa ra hệ thống này chỉ xứng đáng nhận đồ thừa thôi sao? Hashi. Không còn cách nào khác, đành phải nhẫn nhịn thôi. Được rồi, Hoa Ngọc Giao vừa nói chuyện với hệ thống xong thì tiếng gọi của Ngô Bân bên kia. Người vừa đào xong nhân sâm vọng lại. Các con ơi, về nhà thôi. Chỗ nhân sâm và linh chi này không phải là mọi người đào trên núi đấy chứ? Mọi người có vào rừng sâu không? Mẹ à, sao tụi con dám vào rừng sâu chứ? Chưa nói đến chuyện dẫn theo nhiều trẻ con thế này, ngay cả bình thường một mình con cũng không dám vào. Vậy nhân sâm với linh chi này đào ở đâu ra? Chẳng lẽ lại đào ở ngay chân núi? Vâng, đào ở đoạn từ chân núi đi vào một chút thôi. Nhân sâm là do Yêu Yêu tìm thấy, linh chi này cũng là Yêu Yêu tìm thấy đó. Con nói ai tìm thấy cơ? Tất cả đều là do Yêu Yêu đào đấy ạ. Đúng vậy, chính là Yêu Yêu đào đó. Sao có thể chứ? Yêu Yêu còn chẳng biết nhân sâm với linh chi là gì. Không lẽ con bé coi chúng là rau dại rồi hái về sao? Con không có coi là rau dại đâu nhé. Đúng vậy. Di nhỏ bảo đây là bảo bối lớn, không phải rau dại đâu. Đúng đó. Di nhỏ thấy bảo bối này trước rồi đào một lúc. Mệt rồi mới bảo cha đào giúp. Di nhỏ lại dẫn tụi con đi tìm tiếp. Thế là lại tìm được thêm 2 cái bảo bối này. Di nhỏ là giỏi nhất, không ai được cãi luôn. Lũ trẻ mỗi đứa một câu giải thích lại quá trình Hoa Ngọc Giao phát hiện ra nhân sâm và linh chi. 3 người chị nghe xong cũng cảm thấy vận khí của tiểu muội nhà mình đúng là quá tốt. Chỉ có Vương Thục Cầm cảm thấy chưa chắc là do vận khí. Nương, mẹ cất 3 món bảo bối này đi. Lát nữa cha về, chúng ta đưa cho cha xem trước. Được, nương cất đi ngay đây. Chút nữa cha con về, nương sẽ bảo ông ấy tìm người sơ chế nhân sâm và linh chi để cất giữ được lâu. Giao dịch vị diện đang được khởi động. Hệ thống kết nối vị diện là có ý gì vậy? Không phải trước đó nói hệ thống nâng cấp xong là sẽ mở giao dịch vị diện sao? Sao bây giờ mới mở mà còn đã kết nối luôn rồi? Kết nối với vị diện nào thế? Ký chủ nâng cấp xong sẽ mở giao dịch vị diện, là để các vị diện có thể giao dịch khác, có thể nhìn thấy vị diện của ký chủ. Nhưng cấp độ giao dịch của ký chủ hiện còn thấp, cần vị diện khác chủ động liên hệ trước mới có thể thực hiện lần giao dịch đầu tiên. Sau khi hoàn thành lần giao dịch đầu, ký chủ mới có thể chủ động phát lệnh giao dịch. Hiện tại chỉ có thể kết nối với một vị diện. Nâng cấp sau này hoặc tăng số lần giao dịch sẽ được mở thêm nha. Nói cũng như không. Vị diện đang được kết nối, chứng tỏ có vị diện khác đang yêu cầu giao dịch với ký chủ. Vui lòng nhanh chóng hoàn tất giao dịch đầu tiên. Vậy là sau khi mở, tôi chỉ có một vị diện giao dịch. Không được chọn mà phải đợi người ta chọn mình mới được giao dịch à? Đúng vậy, nếu vị diện đó là xã hội nguyên thủy thì ký chủ lấy trứng gà đổi lấy đá sao? Ký chủ à, xã hội nguyên thủy ở không gian song song chưa chắc đã giống hệt như ngày xưa đâu. Biết đâu sản vật lại vô cùng phong phú thì sao? Cũng có lý đấy. Thôi được rồi, dù sao cũng kết nối rồi, cũng không thể từ chối giao dịch vị diện được. Kết nối thành công, bắt đầu thực hiện giao dịch. Chào em nhé cô bé. Bố mẹ em có ở bên cạnh không? Ha ha, cô ấy nghi ngờ cô không phải ký chủ kìa. Cứ tưởng cô là con gái của ký chủ không đấy. Tôi biến thành thế này là tại ai hả? Ký chủ mau hoàn thành giao dịch đầu tiên đi, đừng bỏ lỡ. Chào cô, tôi là Kỳ An. Vị diện của tôi là Hoa Hạ năm 2070. Năm 2070 ư? Thế giới của 100 năm sau sao, chị Kỳ An? 100 năm sau có xe bay không? Có máy tính não, pháo cực quang và buồng y tế không? Giống như trong tiểu thuyết tinh tế thường hay viết ấy, không có đâu. Công nghệ tuy đã tiến bộ rất nhiều, nhưng vẫn chưa đạt được những thành tựu đó. Nhưng chị tin rằng Hoa Hạ sớm muộn cũng làm được. Phía em không có nhiều đồ để giao dịch. Chị An nói xem chị muốn gì, em tìm giúp chị. Không tìm được thì cũng chịu thôi ạ. Em vẫn còn là trẻ con mà. Chị muốn giao dịch dược liệu, có bao nhiêu lấy bấy nhiêu, có thể dùng lương thực hoặc hạt giống để đổi.
Chị An có thể giao dịch tài liệu đồ chơi. Hiện giờ chúng tôi còn nhiều đồ chơi chưa nghiên cứu xong. Cái này tôi phải báo cáo cấp trên, có tin tức sẽ liên lạc với em ngay nhé. Nhưng lần giao dịch đầu tiên phải trao đổi vật phẩm. Chị An dùng thứ khác đổi trước đi. Hôm nay em đào được nhân sâm và linh chi trên núi. Chị muốn xem không? Nhân sâm và linh chi sao? Em dùng dụng cụ này đổi bánh quy với chị được không? Đợi chúng tôi ra khỏi núi về đơn vị, tôi sẽ báo cáo ngay. Có kết quả sẽ liên lạc với em lập tức. Được ạ, mọi người về đơn vị mất mấy ngày? Tầm 3 ngày. Nhị Gia Gia chắc tầm 2 ngày nữa về đến nhà. Để nói với các ông trước đã. Không được thì cứ để tài liệu đồ chơi trong không gian hệ thống. Chỉ là tìm cái cớ hơi khó thôi. Em đợi chị liên lạc. Yêu Nhi, đây là gì vậy? Mẹ, đây là đèn năng lượng mặt trời. Trong nhà cứ lúc sáng lúc tối, không sao chứ? Mau, chúng ta vào xem đi. Dì nhỏ Giao Giao. Mọi người chạy vào phòng, chẳng kịp nghĩ gì nhiều. Lo lắng nhìn chằm chằm hai mẹ con trước mặt. Đây là cái gì? Đây là đèn điện. Hoa Trung Ý trong lòng rất phấn khích, nghĩ chắc là do con gái út lấy ra. Rồi ông trấn tĩnh lại tâm trạng. Sau đó nhìn sang con rể thứ hai. Nhìn anh kia, trông như kẻ nhà quê ra tỉnh vậy. Chẳng phải chỉ là cái đèn sáng hơn chút thôi sao? Có gì mà phải phấn khích thế? Ông nhà mình hôm nay đổi tính rồi à? Bà nó này, cái thứ này nhìn hơi chói mắt nhỉ? Để tôi nghiên cứu xem tắt nó thế nào. Ha ha ha, dì nhỏ ơi, ông ngoại định đưa dì lên tỉnh đó. Mê mơn, khi nào dì nhỏ lên tỉnh rồi? Sẽ mua đồ ăn ngon cho mọi người. Đồ chơi cũng sẽ mua cho Quân Quân nữa. Cảm ơn dì nhỏ, chúng ta tiếp tục xem sách thôi. Cuốn truyện tranh này thú vị thật đấy. Dì nhỏ, dì biết chữ rồi à? Hoa Ngọc Giao sững người trước câu hỏi của Giang Hồng Quân. Lúc này đáng lẽ cô bé không biết chữ mới đúng. Không biết đâu. Dì nhỏ đang xem hình vẽ thôi. Hình vẽ thú vị lắm. Mời ký chủ trước 12 giờ trưa mai. Hoàn thành nhiệm vụ tiêu xài 70 đồng. Thưởng nhiệm vụ hoàn thành là 5.880 điểm năng lượng. Trong đó mỗi loại 20 cân đường đỏ, 5 cân đường trắng, 5 cân hạt sen, 5 cân thịt, 5 cân phiếu lương thực. Phiếu vải, phiếu thịt. Nhiệm vụ chưa hoàn thành. Phạt ký chủ chạy 10 vòng quanh đại đội. Đứng lên ngồi xuống 50 cái. Đứng trung bình tấn 3 tiếng. Ông không thể lấy cái chăn quần lấy yêu yêu rồi bế qua sao? Ngủ thế này không thoải mái chút nào. Và lại ông làm thế này nhìn cứ như kẻ bắt cóc ấy. Nhà ông nuôi kiểu gì vậy? Bây giờ ngoại trừ người thành phố ra, chắc không có nhà nào có đứa bé mập mạp thế này đâu nhỉ? Đúng vậy, mấy đứa bé gầy gò nhà tôi so với đứa bé nhà ông, đúng là không bì được rồi. Chứ còn gì nữa, phúc khí của con cái út nhà tôi không ai bì được đâu. Thôi được rồi, đừng có tào lao nữa. Giao đứa bé cho tôi rồi ông mau về đi. Đại gia gia, lần nào chúng ta cũng tiêu nhiều tiền thế này. Có khi nào bị người ta bắt đi không ạ? Yêu yêu yên tâm đi, đại gia gia sẽ không để người ta bắt yêu yêu đi đâu. Ngày mai chắc nhị gia gia của cháu về đến nhà rồi. Lúc đó chúng ta sẽ bàn bạc, xem làm thế nào cho ổn thỏa nhất. Đứa bé ngoan quá. Hôm nay lại cùng ông nội ra ngoài mua đồ à? Hôm nay muốn mua gì đây? Vâng à thím. Ông nội bảo sắp đến vụ thu hoạch lúa mì rồi. Mấy ngày này mọi người phải ăn thật no mới có sức để cùng nhau làm việc chứ. Nên cháu muốn giúp mọi người mua thật nhiều gạo và mì. Còn có cả đường đỏ nữa. Ba hàng xóm có cháu trai nên muốn mua cả bột sữa mạch nha. Đứa nhỏ này vận may tốt thật đấy nha. Vừa hai người bảo mua bột sữa mạch nha, trước đó không mua nữa. Vẫn còn dư một hộp đây. Hệ thống tại sao ngươi lại là hệ thống giao dịch báo thù vậy? Đổi cái khác không được sao? Ký chủ, nếu người khác mà có được hệ thống này thì chắc chắn nằm mơ cũng phải cười tỉnh. Mộ tổ bốc khói xanh luôn ấy chứ. Người khác có cười tỉnh không thì ta không biết. Chứ giờ ta đang sầu muốn chết đây. Ở cái thời đại này có tiền để tiêu cũng là một cái tội. Người ta cứ chằm chằm nhìn vào ta. Ta thấy chắc 2 ngày nữa thôi, chắc chắn ta sẽ bị bế đi ăn cơm nhà nước mất. Vậy thì làm sao bây giờ? Chẳng lẽ lại không làm nhiệm vụ? Và lại bổn hệ thống là hệ thống báo thù, không thể chỉ làm nhiệm vụ thu thập và tìm kho báu được. Đúng vậy, một hệ thống làm giàu nhanh mà không làm nhiệm vụ tiêu tiền thì sao gọi là hệ thống làm giàu được chứ? Nhưng bây giờ tiêu tiền nguy hiểm lắm.
Tiêu tiền thì nhóc sợ bị bé đi. Nhưng ta là hệ thống làm giàu, không thể không tiêu tiền. Thế nhóc bảo phải làm sao đây? Hesi, con cũng không biết nữa. Đầu óc cứ rối hết cả lên. Tình hình này nếu không muốn ăn cơm nhà nước theo kiểu bị xích thì chỉ còn cách ăn cơm nhà nước theo kiểu làm quan thôi. Cơm nhà nước này với cơm nhà nước nọ cái gì chứ? Rốt cuộc nhóc muốn ăn loại cơm nhà nước nào? Trong một ngày tiêu hết 50 tệ. Thất bại thì phạt đứng trung bình tấn 3 ngày. Cha ơi đi thôi, chúng ta lên tỉnh thành phá của thôi nào. Hôm qua người của Ủy ban Cách mạng đột nhiên ghé qua. Họ đã kiểm tra đột xuất. Không biết vì lý do gì mà kiếm cớ tác động vật lý mấy người một trận. Đến cả ông cụ Thịnh cũng không thoát được. Tối nay cha sẽ lén mang ít rượu thuốc qua để xoa bóp cho họ, như vậy mới nhanh khỏi được. Mấy ngày nữa thu hoạch lúa mạch mà không khỏi hẳn thì lúc đó khổ lắm. Cha ơi, rượu thuốc cha mang qua mùi nồng lắm. Người khác ngửi thấy là bị lộ ngay. Sao cha lại quên mất chuyện này nhỉ? Thống ơi, trong cửa hàng có loại thuốc trị thương nào không mùi không? Có thưa ký chủ, nước tan sưng giảm đau không màu không mùi. 5 điểm năng lượng một hộp. Sao ngươi không đi cướp luôn đi? Con làm một nhiệm vụ cũng chỉ được 5 điểm thôi đó. Có khi còn chưa tới 5 điểm nữa kìa. Mà một lọ nước tan sưng giảm đau ngươi đòi tận 5 điểm. Ngươi đúng là không phải con người mà. À quên, ngươi vốn là cái thùng sắt keo kiệt. Thế cuối cùng nhóc có lấy hay không? Không thể rẻ hơn chút sao? Giảm giá đi mà. Chúng ta thân thiết thế rồi, sao ngươi nỡ lòng nào chứ? Ngại quá, hệ thống này chuyên thịt người quen. Được, đợi đấy, sau này có lúc ngươi phải cầu xin ta. Mua rồi, đây cha cầm lấy đi. Thuốc gì thế? Dùng thế nào đây? Dạ, nước tan sưng giảm đau. Chỉ cần xoa một ít lên vết thương là được ạ. Được rồi, cha biết rồi. Lát nữa cha sẽ mang qua. Yêu Nhi đi ăn cơm thôi. Dạ, con đến đây. Dì Út ơi, cháo khoai lang bà ngoại nấu hôm nay có ngon không ạ? Ngon lắm con. Hi hi, con thích ăn cháo khoai lang bà ngoại nấu nhất. Thế con có món gì không thích ăn không? Có chứ, cháo rau xanh thì con không thích tí nào. Thích cũng không được ăn nhiều đâu. Tại sao à? Ăn nhiều khoai lang là dễ bị xì hơi thở làm đó. Cái này mà gả đi đâu, mà để con bé phải làm hết việc nhà. Thì tha để nó ở nhà còn hơn. Nhà mình đông người thế này, sợ gì không có ai chăm sóc. Chứ còn gì nữa, con cái út nhà mình có bao nhiêu là anh chị bên trên. Lại còn đám cháu chất nữa, ở nhà cũng chẳng sao. Tại sao cứ nhất thiết phải gả chồng? Nếu không được thì tìm rể ở rể là xong. Mấy đứa trẻ khác trong nhà tôi có thấy ông dạy thế đâu. Chẳng phải việc gì cũng để chúng tự làm sao. Thế mà cũng so được à? Yêu nhà mình vừa xinh vừa ngoan. Tôi muốn cưng chiều nó thêm chút không được sao? Mấy đứa kia toàn lũ vai ù thịt bắp. Cách dạy đương nhiên phải khác rồi. Tôi thấy yêu nhà mình chẳng cần gả đi đâu. Cứ tìm rể ở rể cho rồi. Đúng đấy, nhị tẩu nói phải. Yêu sau này cứ tìm rể về nhà, để ngay trước mắt mới yên tâm được. Đúng thế, yêu bụng bận đáng yêu thế này, gả đến nhà người ta chúng ta sao mà yên tâm được. Cứ ở lại nhà đi. Dì nhỏ, dì bị ốm à? Dì không có bị ốm đâu nè. Chắc chắn là có ai đó đang nhắc tên dì rồi, nên dì mới hát gì đó. Nào, chúng ta chơi tiếp thôi. Yêu cầu ký chủ trước 5 giờ chiều mai. Hoàn thành nhiệm vụ tiêu hết 50 tệ. Hoàn thành nhiệm vụ phần thưởng là 20 điểm năng lượng, 100 tệ cùng 25 cân thịt các loại, 5 cân đường, 5 cân phiếu vải, tem thư, phiếu lương thực. Nhiệm vụ chưa hoàn thành. Hình phạt, ký chủ chạy 12 vòng quanh đại đội, liên tục đứng trung bình tấn trong 3 ngày. Mỗi ngày mồng 3 tiếng, đứng lên ngồi xuống 100 cái và cạo chọc đầu. Tôi thấy là ông muốn tiện tôi đi sớm luôn thì có. Thôi được rồi, không nói cái này nữa. Đang yên đang lành sao lại nói đến chuyện này? Yêu mới có 5 tuổi, nghĩ xa thế làm gì? Chuyện cả chồng còn 10 mấy năm nữa mà, không vội. Thời gian không còn sớm nữa, mai còn phải đi làm. Lão nhị mau về nghỉ ngơi đi. Vâng. Vậy con về trước đây, cha ơi mai lại có nhiệm vụ rồi. Phải tiêu tận 50 tệ đó. Tiêu tận 50 tệ sao? Vâng ạ, tiêu 50 tệ. Tiêu xong sẽ được thưởng 100 tệ đó. Như vậy chúng ta có thể mua xe đạp rồi. 50 tệ thì tiêu kiểu gì đây? Hai cha con ông đang lầm bầm cái gì thế? Con không cho chúng tôi nghe nữa. Đây là bí mật của hai cha con tôi mà. Bí mật, được rồi.
Bí mật của hai cha con ông thì chúng tôi không thèm nghe đâu. Vậy mọi người vào nhà đi, tôi thay mặt Yêu Yêu đến chỗ đại đội trưởng xin giấy giới thiệu. Ngày mai phải đi tỉnh rồi. Đúng rồi, tôi còn phải đưa Yêu Yêu qua nói với đại gia gia một tiếng. Lát nữa mới về, sao giờ này lại qua đây, có chuyện gì à? Đại bác, ngày mai Yêu Yêu phải tiêu hết 50 tệ. Cháu lo ở đây sẽ bị người ta phát hiện. Ngày mai đưa con bé cùng lên huyện thành. Tiêu hết tiền rồi về cũng được. Ngày mai cháu đưa Yêu Yêu lên huyện thành. Đi đường cẩn thận một chút. Chiều mai nhị bác của cháu cũng tới nơi rồi. Lúc đó chúng ta cùng bàn bạc xem nên làm thế nào. Đại gia gia, ông đã đi huyện thành bao giờ chưa? Ông có muốn đi huyện thành cùng Giao Giao và cha không? Huyện thành hả? Hồi trẻ ông đi vài lần rồi. Giờ ông già rồi, đi cũng chẳng giúp được gì. Không đi đâu, ông cũng không cần giúp gì cả. Có cha rồi, đồ đạc bao nhiêu cha đều bê được hết. Ông cũng đâu cần phải cầm gì. Không đúng, đại gia gia phải dắt tay Yêu Yêu. Chúng ta đi phía trước, cha đi theo phía sau, con gái nhỏ của tôi. Đúng là hiếu thảo thật đấy. Ha ha, đây đúng là một người cha cô ly chính hiệu. Yêu Yêu nói đúng, dù sao cũng có lão Hoa ở đó, dù sao cũng phải có người trông chừng Yêu Yêu chứ. Nếu không sơ hở cái là bị người ta bế đi mất thì sao? Thế này đi, ông già rồi, đi lên đó phải ngồi xe khách. Ông thực sự không quen lắm. Tìm một đứa trẻ trẻ trong nhà, đi theo bọn Yêu Yêu, tránh để lúc đó xảy ra sai sót. Hay là để Láo Nhị đi đi. Dù sao nhà Láo Nhị còn có người lo liệu, việc nhà họ cũng không bị bỏ bê. Cái này không được đâu đại ca. Tên Trần Chí Thanh đó dạo này đòi đến nhà nhị ca học nấu ăn. Ai biết được tên Trần Chí Thanh đó lúc nào sẽ gây chuyện. Ngày mai chú với lão Hoa cùng đi huyện thành đi. Bên phía nhà trung dân, tôi và lão Ngũ ngày mai sẽ qua xem tình hình thế nào. Chuyện của Trần Chí Thanh vẫn nên giải quyết trước, tránh việc thỉnh thoảng hắn lại tới gây rối. Vậy bây giờ tôi đi tìm đại đội trưởng xin giấy giới thiệu. Anh Yêu Yêu tỉnh rồi. Hôm nay sao dậy sớm thế? Không ngủ nướng nữa à? Hi hi, hôm nay con nghe tiếng gà trống gáy o o là dậy luôn. Không thèm ngủ nướng đâu. Thế hả? Hôm nay Yêu Yêu giỏi vậy sao? Con nghe được cả tiếng gà gáy nữa. Giỏi lắm, tiếp tục phát huy nha. Ai cho phép cậu chạm vào lật đật của tôi? Tiểu Di, sao bà dám đẩy Tiểu Di của tôi? Cha mẹ mày dạy dỗ mày như vậy đó hả? Không được bắt nạt cháu của tôi. Con nhóc từ nông thôn lên như mày mà dám đụng vào tao à? Không dạy cho mày một bài thì mày không biết thân phận của mình là gì đâu. Vợ Kim Phú Quý, sao cô lại đánh người chứ? Chuyện thế nào cô còn chưa rõ, mà đã đẩy đứa bé ngã xuống đất rồi. Đúng đó, trẻ con nô đùa tranh cãi là chuyện bình thường. Một người lớn như cô sao lại động chân động tay thế? Liên quan gì đến mấy người? Rảnh rỗi quá nhỉ, bà đây không quan tâm chuyện gì hết. Mắng con gái tôi là không xong đâu. Tam tỷ, em muốn tìm cha mẹ. Yêu Yêu cái bắt nạt em thế. Chuyện này là ai làm? Là người xấu đó làm ạ. Bà ta còn đẩy em ngã nữa. Hoa Ngọc Trúc, cô dám đánh tôi. Công việc này còn muốn giữ nữa không? Đánh cô thì đã sao? Công việc à? Ha ha, cho dù có mất việc, tôi cũng không để các con phải chịu uất ức đâu. À. Thích cái này sao? Thích thì chúng ta mua thôi. Còn món nào thích nữa không? Hết rồi ạ. Phải mua bi và ếch kiếc cho các cháu nữa. Sẽ mua hết cho các con. Dạ. Chờ chuyện của Trần Chí Thanh qua đi, tìm cơ hội đến chỗ Tam tỷ. Nếu có thể nắm được thóp của nhà đó thì sẽ trực tiếp tố cáo họ luôn. Như vậy sau này chắc sẽ tránh được rắc rối nhỉ. Ba người đi đến quầy bán rượu. Hoa Ngọc Giao bắt đầu giơ ngón tay mập mạp ra đếm. Đại gia gia, nhị gia gia, ngũ gia gia, đại bác, nhị bác. Cha, mỗi người phải có một chai nha. Thật sự mua nhiều rượu vậy sao? Sợ là không ra khỏi cửa trung tâm thương mại này nổi đâu. Yêu Yêu, tấm lòng của con mọi người đều rõ. Không cần mua cho tất cả mọi người đâu. Đúng đó Yêu Yêu, làm gì có ai mua nhiều rượu thế này. Dạ vâng ạ. Bác và cha bảo mua bao nhiêu chai thì mua bấy nhiêu. Hệ thống có đó không? Tôi có thắc mắc này. Hệ thống đây, ký chủ có thắc mắc gì? Ngươi có thấy tôi hơi khác một chút không? Khác chỗ nào chứ? Ngoài việc trẻ ra một chút thì còn chỗ nào khác được nữa?
Chỉ là trẻ hơn một chút thôi sao? Là quá trẻ luôn rồi đó được không? Sai trọng tâm rồi. Em cảm thấy vận may của mình dường như tốt lên rồi. Em nhớ kiếp trước, dù làm chuyện gì cũng không thuận lợi, ký chủ đã liên kết với hệ thống này. Chẳng phải là vận may lớn nhất của cô sao? Hoa Ngọc Giao nghe xong nghĩ lại thì thấy đúng thật. Nếu không có chút vận may nào thì sao gặp được hệ thống chứ? Phản ứng của cô hơi bị chậm đấy. Đến giờ mới nhận ra à? Ký chủ nghĩ xem, hệ thống này đi theo cô. Trong thời đại có tiền mà không có hàng hóa này, nếu chúng ta không có chút vận may nào thì nhiệm vụ có làm tiếp được không? Nhưng em vẫn là em mà. Tại sao kiếp trước vận may của em lại tệ thế nhỉ? Chẳng lẽ là vì lý do trăm năm tan biến đó sao? Cái đó thì tôi không biết rồi. Ký chủ hãy hoàn thành tốt nhiệm vụ đi. Biết đâu tương lai sẽ tìm được câu trả lời. Hệ thống phải đi sang nhà các hệ thống khác chơi đây. Cô lo mà làm nhiệm vụ đi. Ơ kìa đừng mà, em còn chưa nói xong mà hệ thống. Hệ thống? Gì mà hoàn thành tốt nhiệm vụ rồi tương lai sẽ tìm được câu trả lời? Hay là hệ thống có chuyện gì giấu mình không nói nhỉ? Giao Giao, chúng ta đến hợp tác xã rồi. Con xem còn muốn mua gì nữa không? Đại bác à, bác uống chút sữa là được rồi. Những gì con muốn mua đều mua xong cả rồi. Lão Đa có ý tưởng gì không? Đại ca, vừa nãy em có nói với Giao Giao rồi. Tính mua giày giải phóng cho mọi người. Mua giày giải phóng á? Cái này không rẻ đâu, phải tốn không ít tiền đâu đấy. Mẹ, đại bác, cứ thoải mái mà tiêu đi. Dì nhỏ ơi, trên tỉnh có vui không ạ? Cô Út ơi, trên tỉnh có phải có rất nhiều xe hơi lớn không? Hoa Ngọc Giao nhíu đôi lông mày nhỏ suy nghĩ. Nên nói là vui hay không vui đây nhỉ? Nếu mà kể với các cháu nội ngoại là mình bị xê xe, chẳng lẽ lại làm hình tượng cao lớn của mình bị sụp đổ sao? Thật là đau đầu quá đi. Cô mua rất nhiều đồ chơi về cho mọi người đây. Chúng ta mau vào nhà đi, để cô lấy đồ chơi cho các cháu. Những chuyện lần trước nói với chú đều đã sắp xếp xong rồi. Còn phải đa tạ đại ca đã nhắc nhở. Nếu không em cũng chẳng phát hiện ra. Đám người đó lại giở nhiều thủ đoạn đến vậy. Trung Lương và Trung Thành nếu nhận nhiệm vụ lần này, em là sẽ lành ít dữ nhiều. Nếu hai đứa nó có chuyện gì, em chắc chắn cũng chẳng yên ổn được. Đến lúc đó, nhánh của em là lời chưa nói hết. Nhưng hai người còn lại đều hiểu rõ. Người cháu nên cảm ơn là Yêu Yêu. Nếu không ta cũng chẳng biết chuyện gì sắp xảy ra. Cũng không thể nhắc cháu cảm ơn Yêu Yêu được. Lần này cháu đã cứu cả nhà nhị gia rồi đấy. Không cần cảm ơn đâu nhị gia. Chúng ta là người một nhà mà, phải giúp đỡ lẫn nhau chứ. Đúng vậy, chúng ta là người một nhà. Chuyện tổ tiên truyền lại ông đều rõ cả. Chúng ta cũng không cần nói nhiều nữa. Giờ chúng ta bàn chuyện của Yêu Yêu đi. Hiện tại mỗi ngày đều phải hoàn thành nhiệm vụ hệ thống giao. Mấy nhiệm vụ này nói dễ cũng dễ, mà nói khó thì cũng khó. Việc này chắc phải giao cho con rồi Giao. Nói với nhị gia của con về nhiệm vụ gần đây đi. Yêu Yêu mỗi ngày đều phải tiêu tiền mua rất nhiều đồ. Con phải thu thập cả hoa cỏ nữa. Nó còn bảo con giúp người khác để trao đổi đồ với họ. Tiêu tiền đổi đồ, thu thập hoa cỏ. Hoa nhị ra vẻ mặt đầy nghi hoặc nhìn Hoa Ngọc Giao. Ông thực sự không hiểu nổi, tại sao lại giao cho một đứa bé những nhiệm vụ như thế này. Mỗi ngày Yêu Yêu phải tiêu bao nhiêu tiền thế? Dạ, lúc đầu thì tiêu 5 đồng ạ. Mỗi lần làm xong nhiệm vụ, lần sau sẽ phải tiêu nhiều tiền hơn lần trước. Hôm nay con đã tiêu đến 50 đồng rồi. Ngày mai sẽ còn nhiều hơn 50 đồng nữa đó ạ. Chẳng trách đại ca vừa bảo nhiệm vụ nói dễ thì dễ, mà nói khó thì cũng khó thật. Đại ca thấy thế nào? Tôi đang nghĩ xem có cách nào vẹn cả đôi đường không, để Yêu Yêu vừa có thể tiêu tiền làm nhiệm vụ, lại vừa không khiến con bé gặp nguy hiểm. Dù sao mỗi lần tiêu tiền đều phải có mặt con bé. Lúc đầu, có lẽ người ta không để ý đến một đứa trẻ, nhưng lâu dần, người khác chắc chắn sẽ nhận ra điểm bất thường. Nếu kết quả cuối cùng vẫn là bị phát hiện, liệu chúng ta có nên chủ động khai báo không? Hoa nhị ra nghe vậy thì trầm ngâm suy nghĩ. Nếu chỉ là thu thập hoa cỏ và tiêu tiền, em là đối với cấp trên cũng chẳng có tác dụng gì lớn. Tuy nghe có vẻ thần kỳ, nhưng em là chỉ khiến Yêu Yêu rơi vào nguy hiểm thôi.
Cấp trên hiện đang cần mua một số thiết bị nước ngoài. Nhưng chỉ vài chục hay 100 đồng thì chẳng bỏ bèn gì. Cảm giác mấy nhiệm vụ được giao này hình như chỉ giúp ích được cho gia tộc mình thôi. Trừ với cấp trên thì không đáng kể. Hoa Ngọc Giao nãy giờ im lặng nghe các bậc tiền bối nói chuyện. Lúc này đang tán gẫu với cái hệ thống keo kiệt của mình. Ký chủ, lời đại gia của cô có ý gì vậy? Hệ thống, người đi chơi về rồi đấy à? Hừ, bản hệ thống này mà không về kịp, chắc nhóc bị bán đứng rồi cũng nên. Đại gia và mọi người sẽ không bán cháu đâu. Ý của đại gia là nếu cuối cùng bị phát hiện. Chỉ là nếu mà thôi. Cuối cùng thì chẳng phải là bị bán sao? Đằng nào cũng bị bán. Nhóc còn quan tâm là cuối cùng hay ban đầu làm gì? Ta nói này, sao tim nhóc lớn thế hả? Không sợ bị người ta lừa thật à? Tất nhiên là có sợ rồi. Nhưng cháu tin tưởng đại gia. Họ sẽ không để cháu phải chịu tổn thương đâu. Chỉ khi nói chuyện của cháu với cấp trên, họ cũng nhất định sẽ tìm người đáng tin để nói. Nếu không đảm bảo người đó đáng tin, hoặc không đảm bảo nhân phẩm của người đó, họ sẽ không nói ra đâu. Tất nhiên lòng người dễ thay đổi. Trước lợi ích thì lòng người càng dễ đổi thay hơn. Chúng ta không thể chắc chắn mình không nhìn lầm người. Nhưng chẳng phải vẫn còn hệ thống sao? Cháu tin là cậu sẽ bảo vệ cháu mà. Đúng không né? Hệ thống nghe ký chủ nói tin tưởng mình. Đột nhiên có một cảm giác khó tả. Im lặng 3 giây. Hừ, bản hệ thống bị ép buộc thôi được chưa? Nếu không phải đã liên kết với nhóc, bản hệ thống này thèm vào mà bảo vệ nhé. Hi hi, hình như có ai đó miệng nói một đằng lòng nghĩ một nẻo kìa. Trêu chọc hệ thống xong, Hoa Ngọc Giao lập tức bàn chính sự. Hiện tại chúng ta cần thu thập điểm năng lượng. Nhiệm vụ chính chắc chắn phải làm rồi. Nhưng nhiệm vụ chính của chúng ta là tiêu tiền. Cậu cũng biết tình hình thời đại này mà. Nếu chúng ta cứ một mực làm nhiệm vụ, liên tục tiêu xài, chắc chắn sẽ bị người ta phát hiện. Nên cháu thấy là chỉ cần đảm bảo được an toàn thân thể, giao nộp cũng không có gì không tốt. Nhưng chúng ta vẫn phải giữ bí mật riêng. Chỉ cần nói với cấp trên là chúng ta có thể giao dịch và có một thương thành là được. Những chức năng khác không cần nói ra. Như vậy họ có thể giúp chúng ta tìm đồ, giao dịch với các thế giới khác, có thể giúp chúng ta kiếm điểm năng lượng. Cậu thử nghĩ xem, nếu chúng ta thực sự giao dịch với Kỳ An, dược liệu chắc chắn không phải chỉ 1-2 cây, mà cần số lượng lớn. Dù người nhà họ Hoa có thể tự mình đi tìm, nhưng mọi người còn phải đi làm công điểm. Nếu chúng ta thường xuyên xin nghỉ lên núi, người trong đại đội sẽ nghi ngờ ngay. Nhất là trong cái thời đại này. Nếu cháu thường xuyên lên núi đào đồ, người khác chắc chắn sẽ thấy bất mãn, không khéo còn tố cáo cháu đấy. Được rồi. Ngươi nói nhiều như vậy, mục đích cuối cùng chẳng phải là muốn tự nộp mình cho cấp trên sao? Nếu ngươi không sợ bị bắt đi để nghiên cứu hệ thống này, thì ta cũng không sao cả. Nghe hệ thống nói vậy, Hoa Ngọc Giao thực sự cảm thấy hơi phân vân. Nói không sợ là chuyện không thể nào. Hay là để cháu suy nghĩ thêm đã. Yêu nghe lời nhị gia xong có suy nghĩ gì không? Hoa Ngọc Giao chớp đôi mắt to nhìn Hoa đại gia. Vừa rồi mình đã bỏ lỡ chuyện gì à? Hệ thống, có phải ngươi đang lừa điểm năng lượng của ta không? Bổn hệ thống nói rồi, điểm năng lượng dùng để mua ngoại trang rồi. Nhị gia, vậy nếu cháu có thể lấy ra nhiều món đồ như này hơn thì sao ạ? Yêu, đây là tiểu thống tử cho cháu. Cho hỏi tiểu thống tử, cho cháu một nơi giống như tòa bách hóa. Bên trong có rất nhiều thứ có thể mua. Có cả loại đồ chơi này, còn có cả hàng nóng nữa, cả máy sản xuất đồ chơi nữa. Lương thực năng suất cao. Hoa Ngọc Giao cúi đầu bấm ngón tay. Đến những thứ mà cô bé nghĩ người khác không thể chối từ. Hoàn toàn không biết lời mình nói, đã mang lại sự kinh ngạc lớn thế nào cho ba ông lão. Có một chị gái nói muốn đổi dược liệu với cháu. Hình như nói là ngày mai sẽ liên lạc với cháu. Yêu, người đó liên lạc với cháu thế nào? Dạ, tiểu thống tử sẽ kết nối cho chúng cháu. Là có thể nói chuyện trực tiếp với nhau luôn ạ. Thần kỳ đến vậy sao? Yêu,
Khi kết nối, ngoài cháu ra thì người khác có thấy không? Không ạ, chỉ có Yêu Yêu mới nhìn thấy thôi. Tòa bách hóa đó cũng chỉ có cháu mới nhìn thấy và sử dụng thôi sao? Đúng vậy ạ. Như vậy là tốt nhất, để tránh mang lại rắc rối không đáng có cho Yêu Yêu. Yêu Yêu, đồ trong tòa bách hóa mua thế nào? Dùng điểm năng lượng để mua ạ. Đưa điểm năng lượng cho tiểu thống tử. Hệ thống sẽ đưa thẳng đồ cho cháu luôn. Điểm năng lượng có giống tiền không à? Dạ không giống đâu ạ. Điểm năng lượng là sau mỗi lần cháu hoàn thành nhiệm vụ, tiểu thống tử sẽ dành tặng cho cháu. Phần thưởng đó có thể dùng để mua đồ, còn có thể nâng cấp tòa bách hóa nữa. Nâng cấp rồi sẽ có nhiều đồ lợi hại hơn nữa đó. Còn có thể nâng cấp nữa sao? Là thăng từng cấp một giống như nhị gia gia của cháu sao? Cấp càng cao thì càng khó lên à? Đúng là như vậy ạ. Vừa rồi Yêu Yêu nói có thể mua được hạt giống năng suất cao. Có tốn nhiều điểm năng lượng không ạ? Một cân hạt giống mất 3 điểm năng lượng đó. Vậy Yêu Yêu còn mua được hạt giống cho một mẫu đất không? Không mua được nữa rồi. Lúc nãy mua đồ chơi đã dùng hết điểm năng lượng rồi. Mấy ngày tới hoàn thành nhiệm vụ là có thể mua được thôi. Không sao, vẫn chưa đến lúc gieo hạt mà. Không vội. Chuyện tài liệu đồ chơi này tuyệt đối không được tiết lộ ra ngoài. Lão nhị có ai tin tưởng được không? Con đang định thông qua nhà họ Chu chuyển tin tức đến cho vị lãnh đạo số 1. Vị khai quốc công thần nhà họ Chu đó sao? Là ông cụ nhà họ Chu. Ông ấy là một người rất chính trực. Những người dưới quyền ông ấy có đáng tin không? Con trai thứ hai của ông ấy là chính ủy trung đoàn của con. Nhân phẩm thì con hoàn toàn tin tưởng. Được, vậy chuyện này giao cho con xử lý. Vâng, đúng lúc Yêu Yêu nói mai sẽ trao đổi đồ. Đến lúc đó để Yêu Yêu đổi lấy một bản tài liệu bên đó. Con sẽ mang đi nói chuyện với chính ủy Chu. Đồ vật bày ra ngay trước mắt, họ cũng sẽ dễ tin tưởng hơn. Vậy cần đổi tài liệu gì à? Có cần đồ chơi không à? Cũng được, chúng ta cứ đưa họ một nửa tài liệu trước. Một nửa còn lại Yêu Yêu cứ giữ lấy. Nếu tin tức bị rò rỉ, chúng ta có thể trực tiếp hủy bỏ. Mê mơ. Cha về rồi ạ. Mê mơ Yêu Yêu mai có nhiệm vụ gì không? Có à, mai con phải tìm dược liệu ở chân núi đó. Con phải hái cỏ và rau dại nữa. Mai cha sẽ nói với Lục bá phụ để bác ấy đi cùng con vào núi tìm thêm nhiều dược liệu. Thật à, vậy Lục bá phụ có biết săn bắn không cha? Có chứ, cha nhờ Lục bá phụ của con lên núi Cẩm. Săn được không ít con mồi về đâu. Con có thể nhờ Lục bá phụ dẫn đi săn không à? Con muốn bắt thỏ về nuôi. Sau này nó sẽ đẻ ra thỏ con. Được, để cha nói với Lục bá phụ xem sao. Hệ thống, có phải ngươi đang bị điểm năng lượng của ta không? Lúc này hệ thống bắt đầu thấy chột dạ. Hèn gì người ta nói ký chủ nhà này phản ứng chậm như rùa. Giờ mới phát hiện ra. Nhưng bị phát hiện rồi thì tính sao đây? Đừng tưởng ngươi im lặng. Là ta không biết ngươi đang ở đây nhé. Mau mau hiện hình ra cho ta ngay. Đúng là cái loại dám làm không dám nhận. Ta sẽ khiếu nại ngươi. Cái đồ hệ thống không đáng tin này. Tự ý cắt xén điểm năng lượng của ký chủ. Đây có phải việc mà một hệ thống bình thường làm không? Để ta xem nút khiếu nại nằm ở đâu nào. À, thì ra là ở đây hả? Biết sợ rồi sao? Lúc làm việc xấu sao không thấy biết sợ hả? Ngươi đem điểm năng lượng của ta đi đâu rồi? Ký chủ, ngươi nói điểm năng lượng gì cơ? Hệ thống này làm sao mà biết được chứ? Diễn, ngươi cứ tiếp tục diễn đi. Ta khuyên ngươi nên thành thật khai báo để được khoan hồng. Bằng không ta chỉ có thể mạnh tay xử lý thôi. Ký chủ, hệ thống, thực sự không biết ngươi đang nói đến năng lượng gì đâu nha. Đồ tồi, ngươi vẫn còn định giả vờ không biết đấy à? Vậy để ta tính toán rõ ràng cho ngươi xem. Trước đó ngươi bảo ta thu hồi được bản mẫu. Hệ thống chuyển hóa được 5.000 điểm năng lượng. Sau đó nâng lên cấp 3 tốn hết 4.000 điểm năng lượng. 5.000 trừ 4.000 chẳng phải còn dư 1.000 sao? Định bắt nạt ta còn nhỏ không biết làm toán hả? Nói mau, 1.000 điểm năng lượng đó của ta đi đâu rồi? Có lẽ là vô ý làm mất rồi cũng nên. Đúng là vô ý làm mất rồi. Thế nên ta mới đang thẩm vấn kẻ chủ mưu đây này. Sao nào, vẫn chưa nghĩ ra cách bao biện à? Làm sao có chuyện đó được chứ? Hệ thống này không bao giờ bao biện. Chỉ nói toàn lời thật lòng.
Được, vậy giờ ngươi nói thật cho ta nghe xem. Nói cái sự thật lòng của ngươi đi. Coi chừng sau này khỏi có nâng cấp gì nữa nhé. Ngươi phải hứa là sau khi nghe xong sẽ không tức giận. Ngươi tự tiện dùng đồ của ta mà không xin phép đã đành. Bị phát hiện còn không cho ta giận nữa sao? Đây là cái đạo lý quái quỷ gì vậy hả? Có thể đổi điều kiện khác không? Được thôi. Ta hứa sẽ không tức giận. Giờ nói được chưa? Cái gì thì nói nhanh lên. Ta còn phải đi ngủ nữa. Sau này cơ thể này không cao lớn được thì đều tại người đấy. Hệ thống lấy điểm năng lượng đi mua skin mới rồi. Ngươi nói cái gì? Hình như ta nghe không rõ. Ngươi nhắc lại lần nữa xem. Hệ thống bảo là lấy điểm năng lượng đi mua skin rồi. Không giận. Giận là không cao lớn được. Giận là sẽ không thông minh. Giận là không được. Ta tức quá mà. Không phải chứ, một hệ thống như ngươi thì mua skin làm gì? Ngươi tưởng đây là đang chơi game hả? Skin của hệ thống không giống với skin trong game đâu nhé. Ngươi mua rồi à? Vừa mới mua xong, có trả hàng được không? Hàng của hệ thống. Miễn đổi trả dưới mọi hình thức. Giỏi lắm, dám chơi chiêu tiền chảm hậu tấu luôn. Không đúng, còn chẳng thèm báo cáo lấy một lời. Lén lén lút lút làm hết sạch sành xanh. Làm xong rồi còn không thèm hé răng. Bỏ đi, không trả được hàng thì còn cách nào nữa đâu. Ai bảo mình gặp phải cái đồ của nợ này chứ? Thôi được rồi, không trả được thì ngươi còn giấu giếm làm gì nữa. Cho ta xem cái skin này ra sao nào. Mà tốn của ta bao nhiêu là điểm năng lượng? Ký chủ, người hết giận rồi sao? Giận thì có trả lại hàng được không? Có lấy lại được điểm năng lượng không? Không được thì ta tốn sức nổi giận làm gì cho mệt. Nhưng mà, chẳng phải hệ thống các ngươi phải thông qua. Ký chủ mới được dùng điểm năng lượng sao? Lần này sao ta không nhận được thông báo gì hết vậy? Nếu không phải ta đột nhiên nhớ ra. Có phải ngươi định giấu nhẹm luôn không hả? Thì tại hạ sợ ngươi nổi giận mà. Ngươi không biết giấy không gói được lửa sao? Sớm muộn gì ta cũng sẽ biết thôi. Chỉ là vấn đề thời gian, và lại. Được rồi, mau nói xem cái skin đó là như thế nào. Với cả làm sao ngươi có thể lén lút xài hết điểm năng lượng của ta như vậy? Lúc hệ thống đi giao lưu hàng xóm, thấy hệ thống và mặt thay đổi diện mạo, biến thành một con thỏ siêu cấp đáng yêu. Ta hỏi thì mới biết nó đang khoác skin. Ký chủ không biết đâu. Lúc đó hệ thống ngưỡng mộ lắm luôn. Hóa ra trước đây hệ thống đúng là đồ nhà quê. Đến chuyện có skin mà cũng không hề hay biết. Hệ thống thật là đáng thương quá. Mau nói tiếp đi. Cuối cùng mới biết là hệ thống cấp 3 mới có skin. Dưới sự chỉ bảo của nó, ta đã biết cách mua skin. Vốn dĩ là muốn nói với ký chủ rồi. Nhưng hệ thống vả mặt bảo phải tạo bất ngờ cho người. Cho nên người không cần ta đồng ý. Đã tự ý lấy điểm năng lượng đi mua skin rồi hả? Vậy làm sao ngươi có thể qua mặt ta? Để dùng điểm năng lượng đó cũng là do hệ thống vả mặt dạy luôn. Nó nói hệ thống sau khi lên cấp 3 sẽ có trạng thái khẩn cấp. Đây là để đề phòng trường hợp ký chủ bị ngất xỉu, không thể tự mình điều khiển hệ thống, nên mới thiết kế ra tính năng này. Chỉ cần kích hoạt trạng thái khẩn cấp là có thể tự động trừ điểm năng lượng rồi. Tốt lắm. Cái gì mà đồng nghiệp hệ thống vả mặt chứ? Từ nay về sau hãy liệt nó vào danh sách đen đi. Sau này nếu ngươi còn dám qua đó chơi nữa, ta sẽ không cho ngươi thăng cấp nữa. Nếu còn dám thụt kết điểm năng lượng, ta sẽ khiếu nại ngươi. Đừng mà ký chủ, hệ thống biết lỗi rồi. Sau này tuyệt đối không dám nữa đâu. Được rồi. Nói xem cái skin đó có chức năng gì đi. Để ta xem nó có đáng giá 1000 điểm năng lượng không. Sót tiền quá đi mất. Ký chủ, cái skin này lợi hại lắm đó. Người đoán thử xem nó có chức năng gì. Hệ thống của ta biến thành sói rồi. Còn sống chết không chịu sủa tiếng chó. Đoán cái gì mà đoán. Cứ làm như em đoán được thật ấy. Nói mau đi đừng để em mất ngủ.
Nói cho ký chủ nghe nè, có cái trang phục này rồi tôi có thể chơi cùng em. Một nhóc tỳ nhìn một nhóc tỳ hát nhảy trong đầu cho em xem sao. Chẳng lẽ mặc trang phục vào là có thể xuất hiện ngoài đời thực sao? Đúng vậy, chỉ cần hệ thống mặc trang phục này vào là có thể xuất hiện ở thế giới thực rồi đó. Ý của ngươi là trang phục này có thể thực thể hóa. Nhưng mà, mỗi ngày thời gian ở bên ngoài không quá 2 tiếng, nếu quá giờ sẽ bị giật điện 20 lần. Giật ngươi hay giật ta? Dĩ nhiên là giật hệ thống rồi. Việc này không liên quan tới ký chủ đâu. Ký chủ không bị thì tốt quá rồi. Chỉ giật mỗi mình ta thôi. Đừng nói là 20 lần. Cái thân hình nhỏ bé này của ta bị giật 2 lần là hẹo rồi. Sau cùng vẫn là tôi nghĩ quá nhiều. Yêu yêu, chúng ta mau xuống núi thôi. Tại sao à? Chẳng phải chúng ta vừa mới lên đây sao? Có tiếng sói hú, dường như là sói con. Đã có sói con chắc chắn sẽ có sói mẹ. Chúng ta phải mau xuống núi thôi. Thông báo cho mọi người đừng vào núi nữa. Yêu yêu, trong lòng con là sói đó. Yêu yêu mau đặt nó xuống đi. Chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Mau để nó về đi. Lục bá phụ, đây là Tiểu Bạch. Nó tới tìm con đó. Tìm con đắc tội nó rồi hả? Giờ tính sao đây? Sói thủ dai làm đó. Kiểu không đăng xuất không dừng ấy. Không có mà. Dù sao thì nó cũng đến tìm con, đúng không nào? Tiểu Bạch. Tiểu Bạch nói muốn về nhà với con. Lát nữa về nhà chúng ta mang nó theo được không à? Chuyện này chắc không được đâu. Tiểu Bạch sẽ ngoan lắm. Nó không cắn người đâu. Yêu yêu, sói không phải là chó. Nếu người khác biết họ sẽ sợ hãi lắm. Hoa Ngọc Giao cúi đầu nhìn hệ thống. Sau khi trầm tư suy nghĩ một lúc, nói ra một câu khiến cả sói lẫn người đều ngớ người. Vậy từ giờ trở đi nó làm cún con là được rồi. Tiểu Bạch, mau sửa tiếng chó đi. Ký chủ à, tôi là sói. Là sói nên ta mới biết chứ. Nếu không sao ta lại bảo ngươi sửa tiếng chó. Hệ thống sói rưng rưng nước mắt. Ngước đầu nhìn Hoa Ngọc Giao với vẻ mặt đầy uất ức. Hoa Ngọc Giao vẫn không hề lay chuyển. Cái mặt béo quay ngoắt sang một bên, coi như không thấy. Bắt người ta học tiếng chó kêu, chẳng phải sẽ làm hỏng hình tượng anh minh thần võ của ta sao? Hả, ta chẳng thấy thế chút nào. Nếu thật sự anh minh thần võ, thì sao ta lại bị hệ thống khác dắt mũi chứ? Ta thấy ngươi là đồ ngốc nghếch ngây thơ thì có. Ngươi còn thấy nữa là hệ thống này sẽ giận đó. Được rồi, tích lũy điểm năng lượng trước đã. Cho ngươi một cơ hội lập công trục tội, muốn không? Hoa Trung Lương nhìn con sói nhỏ trong lòng cháu gái. Lúc thì ủ rũ, lúc lại phấn chấn hẳn lên. Ngươi giúp ta quét xem xung quanh có món gì tốt không? Nếu tìm được nhiều đồ tốt, biết đâu ta sẽ tha thứ cho ngươi. Yêu yêu, sói không biết sủa như chó đâu. Nó mà nổi điên làm con bị thương thì sao? Không đâu Lục bá phụ, nó là bạn nhỏ của con mà. Nó sẽ dẫn con đi tìm bảo vật đó. Tìm bảo vật gì cơ? Lát nữa tìm được là Lục bá phụ biết ngay thôi. Ha ha, Hoa Trung Lương hẳn là không tin một con vật nhỏ có thể tìm thấy bảo vật gì. Nhưng hiện tại có vẻ không có gì nguy hiểm. Xung quanh cũng chẳng có động tĩnh gì. Ký chủ, tìm thấy rồi. Hướng Tây Bắc 200 mét có một cây nhân sâm 50 năm tuổi. Tiểu Bạch, mau dẫn con và Lục bá phụ đi tìm bảo vật. Hệ thống sói dẫn đầu đi phía trước. Hoa Ngọc Giao đứng dậy đi theo sau nó vài bước. Lại quay đầu nhìn Hoa Trung Lương. Lục bá phụ, mau đi thôi. Mê mông, đi đâu tìm bảo vật đây? Hay là chúng ta đừng đi nữa? Lục bá phụ, đây chính là bảo vật. Chúng ta mau đào đi. Hoa Trung Lương nghe vậy cúi đầu xuống, nhìn loại cây quen thuộc dưới đất. Nghĩ đến hành động vừa rồi của con sói nhỏ, trong mắt thoáng hiện vẻ kinh ngạc. Chẳng lẽ không phải là trùng hợp? Con sói này thực sự dẫn họ đi tìm bảo vật sao? Lục bá phụ, con muốn chơi cái này, rồi để Tiểu Bạch dẫn chúng ta đi tìm cây tiếp theo. Bảo vật này làm gì dễ tìm thế? Có được một cây là tốt lắm rồi.
Dưới sự dẫn dắt của hệ thống sói, lần này đến lần khác tìm thấy nhân sâm và vài loại dược liệu quý giá khác. Trung Lương từ không tin đã trở nên vô cùng tin tưởng. Ký chủ, hệ thống này đã dẫn người đào được nhiều đồ tốt thế này. Có thể bù vào 1000 điểm năng lượng đó rồi chứ? Chưa đủ đâu, người cũng tham lam quá rồi. Đống dược liệu này đổi ra năng lượng gấp 2-3 lần chỗ đó rồi. Không, chúng ta phải cùng nỗ lực kiếm thật nhiều điểm năng lượng. Như vậy ngươi mới có thể nâng cấp. Ta cũng mới có đồ để mua. Ngươi thấy có đúng không? Được, cứ quyết định thế đi. Hệ thống nói xong, cảm thấy dường như mình đã bỏ sót điều gì đó. Cứ thấy có gì đó sai. Lục bá, xong rồi ạ. Chúng ta về thôi. Xuống núi thôi, cũng đến giờ cơm trưa rồi. Được, nghe thấy lời hai người. Hệ thống lắc đầu. Thôi kệ, về rồi tính tiếp. Ngươi làm gì mà dọa ta hú hồn vậy? Lục ca, đó là sói con đấy. Sao huynh lại mang nó về đây? Không phải ta muốn mang về đâu, là Yêu Yêu mang về đấy chứ. Con bé còn đòi nuôi nó nữa. Lục ca, huynh không nói với Yêu Yêu đó là sói con à? Nói rồi, thế sao vẫn để con bé mang về? Ngươi đừng có cuống lên thế. Sao tôi không cuống cho được? Yêu Yêu nói con sói này đến tìm con bé. Nó là bạn nhỏ của con bé. Chỗ dược liệu này cũng là do nó tìm đấy. Hoa Trung ý nghe xong liền hiểu ra chuyện gì rồi. Ồ, vậy thì không đuổi đi nữa. Cứ nuôi đi, ký chủ, sao vậy? Sao lúc nãy ngươi bảo ta phải chăm chỉ làm thuê cho ngươi? Rõ ràng ngươi mới là đứa đi làm thuê mà đúng không? Bản hệ thống mới là người phát phúc lợi nè. Ái cha, đừng tính toán chi ly vậy chứ. Ai làm thuê ai phát phúc lợi chẳng như nhau. Cuối cùng cũng là để nâng cấp thôi mà. Không, khác hoàn toàn nhé. Nếu các hệ thống khác biết bản hệ thống trở thành kẻ làm thuê, chắc chúng nó cười rất hàm luôn quá. Ngươi không nói ta không nói, thì làm gì có đồng chí nào biết. Hồng quân, kiến đảng. Ăn cơm thôi, tới liền. Dù sao cũng vì năng lượng thôi. Ngươi đừng nghĩ ngợi nhiều quá, nhắm mắt mà làm thôi. Yêu Yêu, con định nuôi con sói con đó thật à? Thế thì nguy hiểm lắm, đúng đó. Cha, tiểu bạch là do tiểu thần tiên tặng con đó. Hành gì cha vừa nhìn con sói này đã thấy nó không hề tầm thường. Hóa ra là do tiểu thần tiên tặng. Vậy thì không sao, cứ nuôi đi. Đồ tiểu thần tiên tặng chắc chắn là linh vật. Chuyện làm hại người là không thể nào.